Chào các bạn. Hôm nay mình đi ăn quán Hello Sabu nha các bạn. All you can eat hotpot. Đây bà xã chuẩn bị đứng đi vào đây. Rồi giờ mình đi vào. Đây. Hello Sabu. Mở cửa. Rồi. Tụi nó kìa. Tụi nó đã đặt bàn trước rồi. Giờ mình sẽ vô ngồi. Kêu hết hả? Nó bắt tính tiền. Tôi đi kìa có ấy gì trời. Đây là mình kêu súp bò. Đây sẽ bật cái nút lên. Quán này sạch sẽ, sang trọng mà. Bây giờ mình sẽ lấy dĩa, mình lấy đồ ăn nè. Đây, dĩa lấy đồ ăn. Sẽ lấy vậy. Đây recommend đây. Hello à. Đây những cái shot nè. Mình sẽ lấy đồ ăn trước rồi lấy shot sau. Năm hả? Đây mấy đồ hải sản nè. Đây có ghẹ nè. Bỏ ghẹ cho nó ngọt nè, thấy không? Đây mình bỏ ghẹ cho nó ngọt nước nha. Có cô phít nữa hả? Cô phít mình lấy cái thử mình ăn. Cô phít. Đây tôm, đây bạch tuộc, đây sò vẹm. Đây mình lấy ra vẹm thôi nha. Mình lấy thức ít thôi. Đây mấy con sò dạng sò mía. Bỏ vô cho nó ngọt nước nè. Bỏ vô cho nó ngọt. Ừ. Đây. Đây là trứng. Rồi. Đây một dĩa đầu tiên đây. Của mình sôi rồi nè. Giờ mình bỏ cái nguyên liệu của mình vô nè. Đó. Đó, mình bỏ hải sản không nha các bạn. Phải lấy rau à, phải lấy rau. Đó. Ok. Mình bỏ hải sản trước rồi đó. Đó. Rồi chờ một tí.
Đây mình sẽ lấy ít gừng nè, gừng ăn nó ngon. Với lại ít rong biển nè. Với một ít kim chi Hàn Quốc. Kim chi ăn cho cảm giác nó ngon miệng. Đây rồi, giờ mình đi lấy nguyên liệu mình bỏ. Mình sẽ lấy nấm, cá bắp này. Mình lấy một cái bắp bỏ cho nó ngọt nước. Đây nấm này. Đây nấm cho nó ngon. Đây các loại rau. Đó. Đây có một cây thảo nè. Lấy cái cây thảo này. Lấy thôi. Đó, lấy nữa, không có lấy nhiều. Nấm nữa nè. Nấm nữa, mình lấy nấm. Đậu hũ chiên. Trời ơi, chưa gì hết ăn rồi nè. Mình chưa gì hết rồi, đây ăn rồi. Ồ, đẻ quá ta. Nhìn thấy hấp dẫn, ngon Vinh. Ồ, đẻ ta. Ồ, trời ơi, thịt quá trời luôn kìa. Rồi giờ mình bỏ nấm vô. Đó, bỏ cây thảo vô nè. Bỏ bắp vô luôn. Đó, cho nó ngọt nước. Nấm nè. Đó. Rồi nhận xuống. Đó, hấp dẫn rồi đó. Đây, gắp thịt. Thịt bỏ vô cho nó chín này. Rồi trôi mình đang nha. Bò nóng rồi. Hấp dẫn.
Nóng. Ở lòng biển. Ừ. Đây con robot nó đang đem tới nè, đây đem tới bằng mình nè. Lại đây, lấy tay vào đây bóc lên. Đây Quan lấy ra Quan. Đó thịt quá trời luôn, thịt bò ăn mệt nghỉ luôn mà. Đó YouTube. Đó xong rồi nó chúc ngon miệng nữa thấy không, robot nó hay á. Đây bà xã đang ăn đây, ăn khí thớ luôn, đội hình đi ăn rất là khí thớ. Quán đây nó mới mở sao thấy sang trọng à, sạch sẽ. Anh ăn ở đây nè. Đây là mấy cái nồi đây kìa. Bắp xào. Mình lấy đá bào nè. Siro để bào. Đó. Để mình miếng đi. Ừ. Rồi giờ bỏ siro vào đủ thứ vô cho nó ngon. Đấy luôn hả? Ừ, hồi nãy chị Đó nó thơm á. Bỏ thứ ít vô. Sao mà đắt? đỡ tự Nó có nút nguồn đó. nè. Cherry. Mango. Xoài. Cái này là đề cái nước này. Lu. Để giữ nút với Vinh. Nút kia nút đang nháy nháy á. Cái này ăn ngon nè. Này là nho khô, nho khô. Phong bỏ nhiều cho nó thơm. Hạt hướng dương. Không. Hạt. Hạt hướng dương đó. Xanh lâu đó mà. Hết luôn hả? Không mình. Hạt hạnh nhân. Rồi. Muỗng nè. Rồi xong. Đây là cái chén đây, là cái muỗng.
Rồi đã xong một dán đá xây nè. Đây là bãi chiến trường đã ăn xong nè. Nhìn thấy bãi chiến trường thấy sợ luôn nè. Đó, hai con nương đầu cuối ăn nhiều nhất luôn á. Đó. Đó. Quanh nè, nhất là quanh á, quanh mình nhìn thấy cái bàn mà ăn thấy sợ luôn. Ngon. Đây. Giờ đi ra nè. Xong chưa Quanh? Quanh ơi. Trời, Quanh ăn quá trời luôn ta. Đây nhìn bãi chiến trường của mình đây. Rồi giờ mình đi ra. Rồi. Bye, thank you. Đây đi ra. Hả? Ừ. Con thấy Âu nó muốn chụp hình nè. Rồi, này phải chụp rồi. Ở đâu? Chụp ở đâu? À. Đây. Đây là parking của xe nè, rộng rãi nè. Đó. Ừ. Rồi.